Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mời các bạn cùng mình tìm hiểu cách làm chả giò cải tiến mới nhất của mình nha. Mình sẽ hướng dẫn từ khâu chọn nguyên liệu, cách chọn bánh tráng cuốn chả, làm sao để có được những cuốn chả giò giòn rụm thời gian lâu, không bị dai hay cứng, không ngấm dầu. Thêm nguyên liệu mới cũng là bí quyết nhỏ giúp cho nhân tôm thịt thêm ngon, vừa bùi vừa giòn, kết dính tốt, không bị bở nhưng không bị cứng. Còn chần chờ gì nữa, hãy cùng mình vào bếp và làm ngay cho gia đình thưởng thức thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sơ chế những nguyên liệu này trước. Tỏi và hành thì mình băm nhuyễn luôn. Hành lá mình cắt nhỏ, đầu hành thì mình băm nhuyễn. Ớt các bạn cũng băm nhuyễn để lát nữa mình làm nước mắm chua ngọt. Để cho món chả giò của mình được giòn ngon, phần nhân bùi thơm hơn thì mình sẽ dùng khoai môn nha các bạn. Khoai môn này mình đã gọt vỏ, sau đó bào sợi. Để phần nhân chả giò được thơm và có màu sắc bắt mắt thì mình bào sợi thêm một ít cà rốt nữa. Thêm vào 100 g cà rốt bào sợi. Nấm mèo và nấm hương khô thì mình ngâm cho nở, sau đó cắt nhỏ như thế này. Bạn có thể sử dụng nấm mèo không cũng được ha. Mình cho vào thố lớn này. Để cho phần nhân thêm độ bùi thì mình sẽ cho vào đây thêm 100 g đậu xanh đã hấp chín. Cho miếng khô đã được ngâm nở và cắt nhỏ vào đây luôn. Mình làm chả giò nhân tôm thịt. Phần thịt nạc dăm xay này là 350 g. Các bạn dùng nạc dăm xay có lẫn một chút mỡ để phần nhân không bị khô ha. Băm thêm vào đây 300 g tôm. Tôm sẽ tăng thêm độ ngọt và giữ được độ giòn dai cho phần nhân chả giò hơn. Thêm vào đây 1 muỗng canh hành tím băm. Và mình nêm vào 2 muỗng cà phê hạt nêm, 2 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh nước mắm. Mình nêm lạc vừa phải nha. Chả giò sẽ có vị đậm đà vừa phải vì mình thường chấm cùng với nước mắm chua ngọt nữa đó. Trộn đều tất cả lên, sau đó mình chờ thời gian một chút cho phần nhân được thấm gia vị ha. Để phần nhân được giòn thì mình sẽ không cho trực tiếp khoai môn bào lúc nãy vào, mà mình sẽ đem khoai môn đi rửa sạch cho hết phần tinh bột á. Sau đó mình để ráo nước. Và tiếp tục chiên khoai môn cho đến khi khoai môn giòn cứng như thế này là được ha. Cuối cùng mình cho hết phần khoai môn đã chiên vào và trộn chung với phần nhân chả giò. Trộn đều lên một lần nữa và mình sẽ sẵn sàng để gói chả giò luôn. Chuẩn bị một cái chén, cho vào đây 3 muỗng canh nước, 1 muỗng cà phê đường và 1 muỗng cà phê giấm hòa tan. Đây là phần nước để dán mí bánh nha các bạn. Để giúp cho bánh được giòn lâu hơn sau khi chiên thì hôm nay mình dùng loại bánh đa nem Hà Tĩnh. Vỏ bánh được làm từ bột gạo nguyên chất, cán mỏng và phơi khô tự nhiên, tạo nên lớp vỏ giòn rụm khi chiên. Đặc biệt vỏ bánh có khả năng hút ẩm tốt, giữ cho phần nhân bên trong luôn mềm mại mà không làm mềm vỏ bánh.
Khi chiên, bánh cũng không bị ngấm dầu nhiều, giúp chả giò giòn tan mà không bị ngấy. Chả giò dù để một thời gian lâu vẫn giữ được độ giòn hấp dẫn. Gói này có định lượng là 500 gram. Vỏ bánh này mỏng hơn so với bánh trước đây mình đã từng gói, nên gói được rất là nhiều chả giò. Vỏ bánh này được cấp đông nên thời gian giữ được rất lâu. Mình rã đông 3 đến 4 tiếng trước khi gói nha. Vỏ bánh sẽ tự động mềm mại, rất là dễ gói. Bạn nhớ là ủ khăn ẩm để bánh không bị khô trong quá trình gói nha. Thoa một ít nước để bánh được mềm hơn. Sau đó đặt nhân vào giữa và cẩn thận gói lại. Dùng một chút nước để làm mềm phần mí bánh và dán lại. Bạn lưu ý là mình lấy phần nhân vừa phải, không gói quá to nha. Mình cuộn vừa phải, không nên quá chặt tay để khi chiên chả giò không bị vỡ ha. Đặt nhân xéo như thế này. Sau đó gấp phần dưới. Rồi mình gấp mí hai bên giống như là gấp bao thư vậy đó. Rồi mình cuộn lại. Nhớ là thoa nước để làm mềm phần mí bánh và cuộn lại ha. Rồi mình gói lần lượt như vậy cho đến hết luôn. Bây giờ thì mình chiên chả giò luôn. Cho một lượng dầu vừa phải vào chảo. Đợi dầu nóng. Nhớ là để dầu đủ nóng rồi mình mới cho chả giò vào chiên nha. Mình chiên ở mức lửa trung bình, không quá lớn để tránh cho chả giò bị cháy và vỡ nha. Chiên chả giò đến khi vàng giòn như thế này là được. Các bạn có thể chiên vừa ăn ha. Phần còn dư thì mình bỏ vào túi zip và cất vào tủ đông. Khi nào muốn ăn thì mình mang ra chiên ha. Mình vớt ra để cho ráo dầu. Nhớ pha thêm một chén nước mắm chua ngọt để ăn kèm với chả giò nha các bạn. Công thức pha nước mắm thì mình có để link ở phần mô tả, hoặc các bạn có thể nhấp vào liên kết trên góc video này nha. Vậy là chúng ta đã hoàn thành món chả giò thơm ngon rồi. Bây giờ hãy cùng mình thưởng thức món chả giò vừa chiên xong. Khi cắn vào bạn sẽ cảm nhận ngay lớp vỏ giòn tan, rôm rớp rất là thích. Chả giò vàng ươm, giòn rụm nhờ loại bánh đa nem mà mình sử dụng đó. Phần nhân kết hợp hài hòa, độ kết dính tốt, không bở nhưng cũng không bị khô. Bùi nhưng giòn nhờ nguyên liệu khoai môn được sử dụng thêm vào. Bùi ăn rất đã luôn. Kết hợp tôm, thịt và những nguyên liệu khác nữa. Nhân chả giò quyện với lớp vỏ bên ngoài, chấm thêm chút nước mắm chua ngọt ăn ghiền luôn đó các bạn. Mình tin là mỗi miếng chả giò không chỉ ngon miệng mà còn chứa đựng cả công sức và tâm huyết của người làm nữa. Gia đình bạn sẽ cảm nhận được tình cảm đó. Nào cùng nhau thưởng thức bữa tiệc ấm áp yêu thương. Chúc các bạn thành công nha. Cảm ơn các bạn đã xem đến cuối video. Nếu thấy hay, hãy like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những món ăn ngon và hấp dẫn tiếp theo của mình nhé. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại trong video kỳ tới nha. Nếu thấy video thật sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.